Rồi chị. Chị về không em? Chị à, áo màu đen. Áo màu đen. Xin mời. À, mời em nên tiếp tục về. Em bé xuống đi em. Hồ, chắc quá. Xin chào em. Em tên gì em? Xin giới thiệu đi. Em chào Tường, em chào em ạ. Em tên là Liên ạ. Em xin nói. Em xin nói. Em xin nói. Em hát đi nha. Hát một đoạn em dừng tiếp. Có thể hát tiếp hoặc là hát bài mới. Một đoạn thôi. Zoom nè, zoom nè. Hát đi em, một đoạn cũng được. Một câu cũng được. Một chữ cũng được. Đọc, đọc cũng được. 1, 2, 3, vô. Em ơi, em nói yêu anh bao nhiêu lần. Em ơi, em nói bao nhiêu là vừa. Cô ơi, dần hơn khu vơ. Anh chẳng nói, còn em lặng im. Em ơi, mình đã yêu nhau đến bao nhiêu rồi. Nhớ dần nha em. Mời em gái áo trắng. Bỡ ngỡ. Tường ơi, bà lấy bỡ ngỡ kia. Chúc mừng em là chung vé số.